Trước hết thì thay mặt cho ban chấp hành hội thì chúng tôi một lần nữa gửi lời cảm ơn đến vị khách đã đến tham gia báo cáo của hội chúng ta, và cũng xin phép là được sự phân công của ban chấp hành thì chúng tôi thay bác sĩ Chí ngồi cùng với lại các cái đại biểu nước ngoài để mà điều hành cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì rất là trân trọng kính mời quý thầy cô, các anh chị đại biểu đến dự. Chúng ta sẽ có rất nhiều các vấn đề để đặt ra cho các báo chí, làm sao cho cái buổi hội thảo chúng ta hết sức là sôi nổi và thành công. Xin mời quý thầy cô, các anh chị. Dạ, xin mời. Cho em hỏi cái chẩn đoán gan thoáng mở, nếu mà chẩn đoán chính xác là mình căn cứ vào cái sinh tiết gan và của bệnh, nhưng mà thực tế trong tình lâm sàng mình không thể nào lại như thế được. Thì thường là mình dùng cái chẩn đoán hình ảnh, ví dụ như là siêu âm là tốt hơn là MRI, CT. Thì khi mà mình điều trị bệnh nhân căn cứ vào cái hình ảnh đó rồi thì bao lâu mình có thể test lại cái hình ảnh đó một lần, nhất là cái MRI thì nó quá mắc tiền, thì mình không thể nào làm cách thường quy được. Mình cái chẩn đoán ảnh đó thì nó sẽ đi sau cái xét nghiệm cận lâm sàng hay sao? Tức là mình đợi cái cận lâm sàng nó từ rồi mình mới tiến hành cái MRI, hay là thời gian mình theo dõi như thế nào? Tại vì cái ảnh quá. So, I'm recommending following fatty liver by ultrasound qualitatively, FibroScan with CAP, controlled attenuation parameter, ALT, GGT, and then you can calculate using a computer the NAFLD score. In patients with cirrhosis, you can see the size of their varices, you can watch their platelet count, and see changes in spleen size or cord vein size, all non-invasive. So, in patients with cirrhosis, of course, that would be 6 months because you're going to be monitoring for liver cancer with surveillance. In patients without cirrhosis, it would be 1 to 2 years for imaging and liver tests every 6 months. Một câu hỏi khác đặt ra đối với giáo sư List là vai trò của vitamin E trong NASH. Thế vitamin E thiên nhiên khác với là vitamin tổng hợp như thế nào, và có nhiều trong thức ăn nào? So the problem with the synthetic vitamin E is that it's a mixture of different types of vitamin D, some of which are toxic. The D alpha natural is a very specific type of vitamin E. It's anti-inflammatory, and it can decrease not just inflammation, but there's evidence that stabilizes fibrosis. So natural is the only option if you're going to use vitamin E, in my opinion. Một câu hỏi khác đặt ra đối với giáo sư List là xin hỏi giáo sư về vấn đề nước suối có gì độc hại mà không nên uống. Có một dấu hiệu gì về nước suối độc hại, ví dụ như Acapina, Lavi, thành phần nào trong nước suối là độc hại? Xin giáo sư cho biết rõ. So these plastic bottles have numbers on the bottom.
all of the plastics except for 2, 4, and 5 have this bad chemical, bisphenol. So my recommendation is not to drink out of plastic containers, but to use filtered water, and then just carry your own special type of either plastic, glass, or metal, and drink out of that each day. Ý bác sĩ Ness nói là không phải là cái nước suối hay nước kia hay nước gì nó cũng tốt, cả cái bình đựng nước, cái bình plastic, tại vì cái bình đựng nước có chất ethanol trong đó, nếu mà để lâu mình giữ trong nước thì cái chất đó nó sẽ thấm từ cái bình plastic nó vô trong nước, nó tạo ra cái chất chemical có hại cho cơ thể, hại cho gan của chúng ta chứ không phải là cái nước. Một câu hỏi khác đặt ra cho giáo sư Ness. Ông nói ngủ tốt thì sẽ giảm cân, giảm mỡ tốt. Vậy thì như thế nào là ngủ tốt? Bao nhiêu giờ một ngày? Trưa bao lâu? Tối bao lâu? Có nhất thiết phải ngủ trưa không ạ? Perfect question. So minimum 7 hours, ideally 8 hours of sleep for your NASH patients, and a 20-minute nap each day is perfect, not more than 20 minutes. If more than 20 minutes leads to a worsening sleep disorder, and this is evidence-based information. Một câu hỏi khác đặt ra trong vấn đề điều trị NASH. Xin giáo sư hướng dẫn sử dụng metformin trên bệnh nhân không bị đái tháo đường. Trên thực tế thì sử dụng metformin có làm cho bệnh nhân bị hạ đường huyết không? Xin cảm ơn. The risk is real but low, and I would not use metformin in a non-diabetic patient. But I look closely for diabetes, not just with fasting glucose and hemoglobin A1C, but I will calculate the HOMA-IR, which is a simple test, insulin and glucose ratio. What do I have a comment? So for the patient who are diabetes, we use follow glucose testing. Right, so we're diabetes. So you probably recommend the patient who had fatty liver, violation, and then transaminases by using the insulin, the HOMA score, as well as fasting glucose. If they had the elevated dose, you consider glucose with metformin. Để tiếp tục thì một câu hỏi đặt ra cho bác sĩ Huy. Câu hỏi thế này, cho HOMA score tăng có ảnh hưởng đến hiệu quả điều trị viêm gan siêu vi C với lại các loại thuốc tác động trực tiếp DEA hay không? Có cần điều trị NASH cho bệnh nhân đang điều trị viêm gan C hay không? Trong cái trình bày của tôi thì cái NASH hay là những bệnh nhân bị tiểu đường hay bị insulin resistant thì cái hiệu nghiệm của cái thuốc interferon cho có thể chữa bệnh nó bị kéo đi. Tuy nhiên cái phần trong thuốc chỉ có viên thuốc DAA thì như quý vị thấy là cái tỷ lệ cái hiệu nghiệm của thuốc DAA nó quá cao, nó lên đến 95 đến cả 100%. Và hiện người ta cái chương trình nghiên cứu lâm sàng của cái thuốc của Ashford cho thấy là những cái yếu tố mà có thể ảnh hưởng đến cái hiệu nghiệm của thuốc DA của trong cái thuốc sofosbuvir và thuốc bemnifosbuvir hoàn toàn nó không có yếu tố
insulin resistance. Nên tôi nghĩ chúng ta không phải lo lắng về cái vấn đề đó, mình không cần phải bắt bệnh nhân phải xuống ký hay là phải diet để mà chữa thuốc cho được hiệu nghiệm. Một cái hỏi cũng khá thú vị đặt ra đối với giáo sư Gis. Nghe nói uống rượu vang 1 ly một ngày là tốt cho vấn đề tiêu hóa, tim mạch. Vậy thì có tốt cho gan hay không? Xin giáo sư nói rõ hơn về vấn đề này. Vì rượu vang cũng là rượu, uống lâu ngày cũng ảnh hưởng gan. Xin cảm ơn. It's a very good and difficult question, because we get messages that red wine has resveratrol, I call it reversatrol, that may have anti-inflammatory effects in the cardiovascular system and maybe liver. But we haven't proven there's any safe level of alcohol in NASH patients. And if I tell them they can have 1 drink a day, they have 2. I say 2, they have 3. So I say 0. Không dùng. Tuy nhiên dựa theo vấn đề qua đây thì tôi thấy là người Việt Nam có thể uống bia nhiều hơn và uống rượu đỏ. Và cái bia thì nó có chất maltase, cái chất đường đó có thể nó tạo ra cái bị mỡ ở trong bụng nhiều hơn, thành ra đôi khi cái bia nó không có được tốt với cái rượu đỏ. These are make comments about the beer with the maltase in the that can cause the original obesity worse than the alcohol. Could you make some comments about that? So, Baxi, we started with a very important statement about beer is another sugar source. Beer, wine, and hard alcohol changes the biome from an anti-inflammatory to a pro-inflammatory state. And these different forms of alcohol promote visceral obesity, which is one of the main drivers of NASH, inflammation, and fibrosis. Một câu hỏi khác đối với bác sĩ Huy. Atorvastatin thì tốt cho việc điều trị rối loạn chuyển hóa chất béo, tức là liệt máu. Nhưng atorvastatin có tương tác với lại denispavir. Cái ý kiến của giáo sư thế nào trong thời gian điều trị viêm gan C này bằng việc phối hợp thuốc có denispavir? Tôi nghĩ cái thuốc nó sẽ là thay đổi cái luồng thuốc atorvastatin, nhưng mà tôi nghĩ thời gian để chữa trị thì trong vòng tùy cái lượng SCPNA có thể 8 tuần tới 12 tuần. Trong những trường hợp đó chúng ta có thể đổi qua thuốc statin khác. Nếu bệnh nhân thực sự không có bị bệnh mở cao lắm thì tôi đôi khi trong những người chữa bệnh tôi có thể ngưng cái thuốc statin của người bệnh. Thì chỉ cần thời gian 2 tháng và 3 tháng để mà chữa được bệnh. Chúng ta không có thể không cần đặt nặng cái vấn đề là phải chữa trị thuốc phải uống thuốc cholesterol statin trong thời gian chữa. Được. Và một câu hỏi khác thì chắc là tôi nghĩ cuối cùng, sau đó thì dành thời gian để cho một số các quý vị đại biểu là muốn trao đổi đặt vấn đề trực tiếp. Cái câu hỏi thế này cũng liên quan đến việc sử dụng statin. Xin hỏi giáo sư Gis là trường hợp bệnh nhân NASH triglycerid tăng cao nhưng LDL bình thường thì nên dùng nhóm hạ mỡ statin hay là nhóm Viprat? Nếu dùng statin một thời gian LDL đã giảm nhưng triglycerid lại tăng lên thì có nên phối hợp statin và Viprat hay không? Xin cảm ơn. Yes, I would recommend adding the fibrates, but understanding fibrates have a certain level of toxicity, including intestinal and muscle.
also being very aggressive about dietary modifications and considering things like the omega fatty acids and fish oil. Bây giờ thì xin mời quý vị đại biểu đặt vấn đề trực tiếp. Xin mời. Lâu được micro. Dạ thưa giáo sư Gis, thưa các thầy các cô, các chị, em cũng có cơ hội nghiên cứu về NASH và điều trị cũng được khá nhiều bệnh nhân để cũng chia sẻ một số vấn đề liên quan đến NASH trước khi đặt câu hỏi. Thứ nhất á, khi mà cái đầu tiên một cái NASH nữa, mình biết cái gan nhiễm mỡ NASH rồi nó có ba độ. Đầu tiên là nhiễm mỡ đơn thuần, rồi sau đó là viêm mỡ blister. Thì cái nhiễm mỡ đơn thuần thường là mình siêu âm, là cái đơn nhất thì mình thấy gan nhiễm mỡ. Nhưng mà thường cái định nghĩa nhiễm mỡ là trên 5%, thì có những cái trường hợp thực sự có nhiễm mỡ nhưng mà siêu âm mình không có thấy. Thì cái phương tiện mà thường tụi em hay làm là cái FibroScan CAT, thì mình sẽ định lượng được cái mức độ nhiễm mỡ. Nhưng mà thực sự cái FibroScan mà có độ dò CAT thì hiện nay chỉ có ở Medic thôi. Trong khi cái FibroScan của các bệnh viện khác, ví dụ như nhiệt đới thì lại không có độ dò CAT. Thành ra có lẽ là mình tận dụng một cái đầu dò CAT mình sẽ định lượng nhiễm mỡ, và nhờ cái định lượng được cái mức nhiễm mỡ thì khi mình điều trị á, sau đó khoảng 3 đến 6 tháng thì mình sẽ thấy cái lượng nhiễm mỡ á, cái số có một số cụ thể nó sẽ giảm, giúp mình theo dõi. Chứ còn nếu mình theo dõi trên siêu âm, thậm chí cái CT scan á, cũng không có theo dõi được đâu. Trừ cái MRI thì cái MRI hiện tại á, thì nó quá mắc đi. Thật sự cái MRI á, tức elastography MRI nó đã có ở Medic, nhưng mà thực sự là hiện tại chưa ai đến cái đó để làm cái fibrosis hết, là cái đó là cái nhiễm mỡ. Thứ hai là viêm. Sau khi mình thấy bệnh nhân này có nhiễm mỡ rồi, có yếu tố nguy cơ rồi đến viêm á, thì thường 90% á, cái NASH nó sẽ có cái men ALT/AST nó tăng, nhưng nó có 10% nó không tăng. Còn trường hợp đó thì đôi khi á, mình làm cái ferritin, tại bên em nó có cái CK18, là cái ferritin thì nếu ferritin nó tăng trên 1.5 lần á, thì thường nó tương đương là có khả năng fibrosis, tức là F2, F3 rồi. Thành ra lúc đó chắc chắn là phải có viêm thì lúc đó nó có sơ hóa, còn không viêm thì nó không sơ hóa. Thành ra đó là cái bước thứ hai. Và cái mà đánh giá sơ hóa thì hầu hết những ca này bắt buộc phải làm sơ hóa. Thì thường ở Việt Nam tụi em á, về đương nhiên cái natural fibrosis score mình tính được rồi thì cái chỉ số nó cũng đơn giản. Nhưng cái thứ hai về hình ảnh là elastography á, thì bên em có hai cái phương tiện đó. Thứ nhất là cái FibroScan, thì cái thứ hai nữa là mình có cái kỹ thuật AFI á. Cái AFI thì mình đã có ở bệnh viện Đại học Y Dược, thì là mình có hai phương tiện để đánh giá sơ hóa. Và sắp tới thì ở đại học ở Medic á, Hòa Hảo mình có thêm cái MRI nữa, tức là elastography của MRI á, thì đó là phương tiện được mình đánh giá sơ hóa. Và trong cái NASH thì bằng ngoại giá để xác định bệnh nhân này sơ hóa đã là advanced fibrosis chưa, tức là F3 trở lên hay chưa, để một cái quyết định điều trị. Và một cái khó khăn ở Việt Nam là hầu như mặc dù guideline những bệnh nhân nào mà nghi ngờ F3 từ những phương tiện non-invasive thì phải sinh thiết, nhưng mà hầu như là ở Việt Nam chỉ có một số bệnh viện sinh thiết, mà thường là làm nghiên cứu thôi thì tụi em mới sinh thiết. Thành ra có lẽ là trên lâm sàng tụi em thì sẽ áp dụng đa số là cái non-invasive hết, và sau đó tiến hành điều trị. Thì trong điều trị á, thì thường các nghiên cứu thì mình thấy rằng các guideline cũng khuyến cáo chỉ xài vitamin E với pioglitazone cho những cái bệnh nhân mà không đái tháo đường thôi và không xơ gan. Nhưng mà thực tế em cũng xin hỏi luôn cả giáo sư Gis với là bác sĩ Huy là thực tế rất là nhiều bệnh nhân đái tháo đường mặc dù là đã kiểm soát đường huyết rất là tốt, bệnh nhân đa số Việt Nam là không có béo phì, toàn là lean không à, NASH máu lại là ốm á, không béo phì, rối loạn mỡ máu kiểm soát rất tốt, nhưng mà men gan vẫn là cao. Và mình tìm hết nguyên nhân rồi thì men gan mình không tìm nguyên nhân nào khác ngoại trừ như là đó là NASH. Thì nếu đúng guideline thì mình không xài vitamin E, nhưng mà thực tế trong sàn em điều trị thì em không xài vitamin E, nhưng mà em đang xài metformin, em sẽ đổi thành pioglitazone. Thì thực tế cái pioglitazone đến cái meta-analysis 2015 á, cái nguy cơ ung thư bàng quang hầu như là không có. Cái meta-analysis lớn á, thì em đổi vào pioglitazone và đang xài cái sulfonylurea thì em sẽ chuyển sang cái DPP4, thì em thấy hầu như là cái men gan nó xuống. Và sau đó thì mình đánh giá lại cái ferritin á, thường nó cao lắm, nó cũng xuống. Thì cũng xin ý kiến của giáo sư Gis với anh Huy về cái vấn đề để thực sự ra cái mà NASH đó không phải là biến chứng của đái tháo đường, mà nó là bây giờ mối tương quan có thể là nguy cơ đưa đến đái tháo đường là yếu tố nguy cơ thôi. Thậm chí NASH nó làm nặng đái tháo đường, thành ra đôi khi tôi điều trị đái tháo đường kiểm soát rất tốt, nhưng mà thật sự cái NASH nó vẫn không có, trừ cái obitinicol là anti-NASH, anti-fibrosis đã được chứng minh thôi.
Thì em xin hỏi cái ý kiến về cái số lượng bệnh nhân mà từ nội tiết chuyển qua bên em á, thì cái men tăng cao á, mà nghi ngờ do NASH á, thì ý kiến của giáo sư về điều trị như thế nào để sao? So your comments about the pioglitazone are very important, but you must inform your patient of the heart disease risk if you're using pioglitazone. Leave these diabetics. You can also consider some of the newer diabetic agents, including the GLP compounds. Dietary education is critical. Do you have a dietitian in your practice that each patient sees? No dietitian? It's going to be very difficult to have diet control for these patients. I think instituting a plan to use probiotics in your patients also may affect the level of NASH and even the diabetic patients as they're losing weight. I agree with your comment on ferritin as a way to stage patients in parallel with CRP and GGT. One thing that's very favorable has been the decreased use of insulin in diabetic clinics and using oral agents instead of insulin, because insulin is pro-cancer and drives other complications. So the less insulin we use and the more oral agents we use, I think is also favorable for patient management. The biggest challenge is the non-obese patient who's got severe fatty liver, especially if they don't have diabetes. What's causing that? And we believe it's genetic and environmental. I hope that answers your question. Rồi xin mời anh nào nãy mới giơ tay nữa. Rồi xin mời anh. I have one question. How to differentiate non-alcoholic fatty liver disease from alcoholic fatty liver disease? And I go for the one question about how to diagnose alcoholic cirrhosis. So differentiating ASH from NASH can be difficult because we have obese patients who are drinking alcohol. So the best treatment is abstinence from alcohol, track liver tests, and maybe a follow-up liver biopsy off alcohol to help make that determination. But it's really taking a good history from the patient and the family about the alcohol use and abuse. On liver biopsy, it's difficult, although more Mallory-Hyland, more sclerosing hyaline necrosis would support an ASH as opposed to a NASH picture. There are new blood and urine tests that can assess alcohol exposure back 5 to 10 days. But I do use blood alcohol levels in my patients who deny alcohol, but I suspect alcohol use. Can you comment about the ASH versus NASH? If people drink alcohol, they have more elevated GGT. How would you say? So I don't think the GGT level is valuable for ASH versus NASH. It's more history, blood testing, and maybe histology.
Rồi xin mời các quý thầy cô anh chị khác. Dạ, mời em. Yes, I would like to have a question for Professor Borges. In children, they are inherited the genetic risky factor from their families or relatives. So, could you determine or develop the early diagnostic for children in the predicting for NASH? So your question is, can you do genetic testing in children to predict their future risk? Yes. And the test I mentioned, the PNPLA3, is accurate. It's not the only test. You probably will need to do a combination of 5 tests to predict future risk, but that will probably be coming into the clinic in the next 1 to 3 years. In the guidelines from EASL, they're now recommending PNPLA3 as part of your clinical assessment. So I'm now saying that standard of care for that one polymorphism. I believe that's applicable to children, but I'd have to review the literature. So about the cytokine, for example, TNF or IL-6. So do you think they can become the